người ta dường như càng lớn càng biết quý những kỷ niệm hơn, càng biết quý gia đình, biết quý yên bình, biết quý những điều thật tình. Đôi lần trong cuộc sống làm ta phải nén nước mắt vào trong, điều ai cũng mong chờ, ai cũng hy vọng là phút giây được xa vào lòng. Bữa cơm nào cũng có gia đình ở bên thì vui biết bao nhiêu. Mẹ sẽ gắp cho ba gắp cho con gắp cho anh chị em. Tiếng chương trình năm mới rộn ràng bên tai thật vui biết bao nhiêu. Mình rôm rả chuyện trò quên hết nỗi lo, nụ cười sẽ vang